Alo, này sao mấy chú sometimes I just got up mà thôi. No. One day in my đâu mà. Dạ chưa một ngày thôi. Đủ love it. Yeah, happens every day. No, yeah, it's not good. Bóc, where's Bob? Bóc đâu? Lấy Bob ra. Bột. Cắt. Hẳn là đã quá lâu quên rồi cái chết hắn để lại đã trộn lẫn quá nhiều cách kết thúc hắn chúc may mắn chính là con quỷ câu cuối cùng nó nói với nạn nhân sau khi lời đẩy đưa chân loạn choạng toàn thân giật chữ thua chứ sao mà gọi gật đúng vậy tất cả sẽ là của mày nếu làm như tao nói khẽ vang khi hắn bắt đầu nản một phần việc ai cũng có giới hạn tất cả sẽ là của mày nếu làm như tao nói khẽ vang nhưng không một ai khác nhìn thấy khẽ đúng thế khẽ vang mà thì không một ai khác ở đây và nó cứ gặm nhấm cái tâm hồn hắn rơi vào những suy nghĩ đen tối xác thối rữa miệng bây giờ bỏ mùi cốt ra kèm đồ ẩm đã quá lâu nằm chết trong phòng cảnh tự tại hơn những gì mày nghĩ đừng nghĩ nhìn đi dọn làm sao khỏa thân một gai giữa ngực không phải vết dao đã quá nhiều dấu hiệu cho thấy việc này gây đến bởi thú hoang nào thực tế nó khác khu dân cư máu động trên móng tay tim trống như bị bóp nát bằng chứng ai đó đã lục soát căn phòng này hỗn độn đồ đạc lộn xộn ai bước vào còn phải bồn chồn đồ ăn là bể bơi cho ruồi non cũng thấy buồn nôn hơn rác đống cho muốn ngốn hết chỗ trống kìa là thay laptop vẫn cắm sạc phát nhạc từ góc nhìn của hắn đó là hiện trường thất thường là hắn không ở đây để điều tra đã rất lâu và vẫn chưa ai nhận ra kể cả hắn không khí tối tăm ở đây cho hắn khoái lạc cứ quan sát càng lâu thì cái ức càng nhận ra hắn quay vào gương tự nhủ phải tự chủ phải tự chủ nhưng dường như bao lời rung lên trong thanh quản hắn không đủ không đủ chưa đủ phải nghĩ tới thứ khác thứ gì tốt đẹp không biết vẫn cứ ráng tất cả sẽ là của mày nếu làm như tao nói vang lên lần nữa dừng sự điên loạn ngắt hết căng thẳng chẳng nói chẳng rằng tất cả im ắng hết dọn cái xác sạch sẽ và hắn hỏi tất cả sẽ là của mày nếu làm như tao nói vang lên lần nữa dừng sự điên loạn ngắt hết căng thẳng chẳng nói chẳng rằng tất cả im ắng dọn cái xác sạch sẽ và hắn dọn cái xác sạch sẽ và hắn Ủa, đâu đây? Ê, Nguyễn Túc Tuyệt Tiên. đâu? Có đến Tùy Duyên. Làm cái ngọc ngạn của Cái ngọc ngạn, cái duyên. cái chuyện ma. Điên điên em.